rồi. Đây là anh Đạt Quỳnh nhé. Hai em đi lên tivi vẫn ăn à? Không. Đây, hôm nay chúng ta sẽ ăn thực hiện chương trình phi máy bay của mấy bọn thể câu. Rồi mình thích nào tôi còn ăn chưa đấy, chưa đây chiếc máy bay. Quá tuyệt vời, bay quá xa anh em ạ. Rồi tốt lắm. Rồi rồi anh nào phi vào, phi mạnh lên, liên tục phải như tao liên tục. Rồi đấy, đúng rồi phải như thế thật đấy. đúng không? Nhanh lên, Đúng lắm. tiếp đi xuống nhặt nhanh lên, nhanh. Wow. Thôi dừng